2 ngày sau khi giành lại chính quyền ở Kabul, Taliban đã hứa hẹn sẽ thúc đẩy hòa giải dân tộc ở Afghanistan, tuyên bố sẽ bảo vệ các quyền của phụ nữ theo đúng luật Hồi giáo. Thế nhưng những gì đang diễn ra lại chỉ cho thấy rằng Taliban hứa thật nhiều, thất hứa thì cũng thật nhiều. Hết dùng roi đánh phụ nữ biểu tình, Taliban còn cấm luôn phụ nữ Afghanistan chơi thể thao. Trước những thực trạng đó, Liên Hiệp Quốc lên tiếng bày tỏ quan ngại về quyền của phụ nữ Afghanistan dưới thời Taliban. Trong khi đó, Taliban tuyên bố Afghanistan hy vọng được hợp tác với Trung Quốc. Sinh viên Afghanistan bối rối trước những thay đổi của hệ thống giáo dục mới. Quay lại với căng thẳng giữa Đài Bắc và Bắc Kinh, mới đây Thủ tướng Anh cho biết cách bảo vệ Đài Loan khỏi vòng vây của Trung Quốc là để Mỹ tiếp tục làm anh cả của thế giới. Các thông tin đáng chú ý khác, khối Tây Phi đình chỉ tư cách thành viên của Guinea sau cuộc đảo chính. Tổng thống Mỹ Joe Biden lên lịch hội nghị thượng đỉnh toàn cầu chống Covid-19. Hàn Quốc chế tạo thành công làn da nhân tạo có thể đổi màu giống tắc kè hoa. Đức Giáo Hoàng tặng 15.000 cây kem cho tù nhân Ý. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin Thế giới hôm nay ngay sau đây. Mời quý vị bắt đầu theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, vừa qua các tay súng Taliban đã sử dụng roi và gậy để đánh một nhóm phụ nữ biểu tình ở thủ đô Kabul. Việc này nằm trong chiến dịch trấn áp mới nhất của phong trào này ở Afghanistan. Theo các đoạn video và hình ảnh gửi về CNN, cho thấy những người phụ nữ đã hô vang phụ nữ Afghanistan muôn năm. Một số người cầm biểu ngữ với nội dung không chính phủ nào có thể phủ nhận sự hiện diện của phụ nữ và tôi sẽ luôn hát về tự do. Những người khác giơ cao bức hình của một nữ cảnh sát mang thai bị sát hại ở tỉnh Gore vài ngày trước. Taliban khẳng định họ không liên quan đến cái chết của cô, nhưng sau đó đã mở một cuộc điều tra. Theo các nhân chứng, các tay súng của phong trào này còn đánh đập một số phóng viên đưa tin về cuộc biểu tình. Và trong một cuộc phỏng vấn với đài truyền hình SBS của Úc, quan chức Ủy ban Văn hóa của Taliban là ông Ahmadullah Wasiq cho biết thể thao là không thích hợp và không cần thiết đối với phụ nữ. Lệnh cấm chơi thể thao được đưa ra trong bối cảnh ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy thái độ không khoan nhượng của Taliban đối với phụ nữ, bất chấp cam kết của lực lượng này về chính sách ôn hòa. Ông Ahmadullah Wasiq, quan chức Ủy ban Văn hóa của Taliban mới đây cho biết, ông cho rằng phụ nữ sẽ không được phép chơi cricket, môn thể thao sử dụng gậy để đánh bóng vì không cần thiết. Khi chơi cricket, họ có thể sẽ gặp tình huống không che được mặt và cơ thể. Hồi giáo không cho phép phụ nữ như vậy. Bây giờ là thời đại của truyền thông nên sẽ có hình ảnh và video để mọi người xem lại. Hồi giáo và các tiểu vương quốc Hồi giáo Afghanistan không cho phép phụ nữ chơi cricket hoặc các môn thể thao để lộ cơ thể. Các quan chức tại Hội đồng Cricket Afghanistan cho biết tương lai của đội tuyển cricket nữ vẫn chưa rõ và chương trình đào tạo bộ môn cricket dành cho trẻ em gái đã bị đình chỉ. Những phụ nữ chơi thể thao, bao gồm vận động viên cricket, đã không lộ diện kể từ khi Taliban lên nắm quyền trong bối cảnh lực lượng nước ngoài do Mỹ dẫn đầu rút khỏi Afghanistan. Một số phụ nữ cho biết họ bị các chiến binh Taliban đe dọa bạo lực nếu bắt gặp chơi thể thao. Và thưa quý vị, trước những thực trạng tại Afghanistan, vừa qua bà Alison Davidian, đại diện Tổ chức Phụ nữ Liên Hiệp Quốc tại Afghanistan cho biết, kể từ khi lên nắm quyền thì Taliban liên tục lặp lại tuyên bố rằng quyền của phụ nữ sẽ được tôn trọng trong khuôn khổ luật Hồi giáo. Tuy nhiên, bà vẫn nhận được các báo cáo cho thấy lực lượng này không thực hiện cam kết đó mỗi ngày. Trao đổi trực tuyến với báo giới tại New York, bà Davidian đưa ra ví dụ rằng phụ nữ bị cấm ra khỏi nhà nếu không trùm khăn hoặc đi cùng với đàn ông trong gia đình. Ở một số tỉnh, phụ nữ thậm chí bị cấm đi làm. Trước đó, Taliban tuyên bố thành lập chính phủ gồm toàn bộ thành viên là nam giới và cũng là thành viên của phong trào Hồi giáo. Khi cầm quyền tại Afghanistan lần đầu tiên từ năm 1996 đến năm 2001, Taliban đã hạn chế nhiều quyền của phụ nữ, khiến họ gần như bị loại khỏi các hoạt động ở những không gian công cộng. Hiện nhiều phụ nữ Afghanistan và các nhà hoạt động vì quyền phụ nữ trên toàn cầu đều bày tỏ lo ngại những chính sách hà khắc của Taliban đối với phụ nữ sẽ được áp dụng trở lại khi lực lượng này một lần nữa chính thức lên nắm quyền ở Afghanistan sau 20 năm. Vào ngày 8 tháng 9, ông Zahir Akbar, đại sứ tại Tajikistan của chính phủ Afghanistan đã bị lật đổ, cho biết thủ lĩnh lực lượng chống Taliban ở Panjshir là ông Ahmad Shah Massoud và cựu phó tổng thống Amrullah Saleh vẫn đang ở tại Afghanistan và lực lượng này vẫn đang chiến đấu với Taliban. Phát biểu họp báo tại thủ đô của Tajikistan, ông Zahir Akbar, đại sứ tại nước này của chính phủ Afghanistan đã bị lật đổ, cho biết thủ lĩnh lực lượng chống Taliban ở Panjshir, ông Ahmad Shah Massoud và cựu phó tổng thống Amrullah Saleh vẫn đang ở Afghanistan và ông vẫn thường xuyên liên lạc với ông Saleh.
trong khi các thủ lĩnh lực lượng chống Taliban hầu hết đều không thể liên lạc được vì lý do an ninh. Panjshir là một thung lũng núi hiểm trở. Đây là nơi sinh sống của khoảng 150 đến 200 ngàn người. Một nguồn tin ở Kabul cuối tuần trước cho biết tình hình ở Panjshir khá khó khăn và ông Saleh đã rời thung lũng đến Tajikistan. Tuy nhiên, ông Saleh sau đó tuyên bố thông tin này là hoàn toàn vô căn cứ, nhưng thừa nhận tình hình đang rất nguy cấp. Trong một bản tin của China Media Group, phát ngôn viên của Văn phòng Chính trị Taliban tại Qatar là ông Suhail Shaheen cho biết Afghanistan mong muốn được hợp tác với Trung Quốc và đóng vai trò là cầu nối giữa nước này với các nước láng giềng. Bên cạnh đó, người phát ngôn này còn nhấn mạnh việc thiết lập mối quan hệ tốt đẹp với Bắc Kinh nằm trong chương trình nghị sự của nước này. Phát ngôn viên của Văn phòng Chính trị Taliban tại Qatar, ông Suhail Shaheen mới đây cho biết chính sách của nước này là thiết lập và duy trì được mối quan hệ tốt đẹp với Trung Quốc. Tôi nghĩ rằng Trung Quốc là một nước láng giềng lớn và họ rất hoan nghênh việc hợp tác cùng với Taliban trong giai đoạn khó khăn này. Vì vậy, chúng tôi hy vọng trong tương lai, hai bên sẽ làm việc cùng nhau để xây dựng một Afghanistan phát triển hơn và biến Afghanistan trở thành một trung tâm kết nối giữa Trung Quốc và các nước láng giềng khác. Ông Shaheen nhắc lại rằng Afghanistan sẽ không bao giờ cho phép bất kỳ lực lượng nào thực hiện hành động khủng bố vào Afghanistan, gây tổn hại cho các quốc gia khác, trong đó có Trung Quốc. Trước đó, vào ngày 16 tháng 8, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh nói rằng Trung Quốc hoan nghênh cơ hội phát triển quan hệ với Afghanistan. Bà Hoa kêu gọi Taliban đảm bảo sự chuyển giao quyền lực êm đẹp, giữ cam kết đàm phán để thiết lập một chính phủ Hồi giáo mở và đa thành phần, đồng thời đảm bảo an toàn cho người dân Afghanistan và công dân nước ngoài. Cựu tổng thống bị lật đổ của Afghanistan là ông Ashraf Ghani mới đây đã gửi lời xin lỗi đến người dân nước này vì đã không bảo vệ được chính quyền dân cử. Ông cũng bác bỏ mình mang theo hàng triệu đô la để chạy trốn ra nước ngoài. Trong một tuyên bố được đăng tải trên mạng xã hội Twitter, cựu tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani nói rằng ông rời khỏi đất nước là do sự thúc giục của đội ngũ an ninh. Họ cho rằng nếu ông Ghani còn tiếp tục ở lại, sẽ phải đối mặt với một thảm kịch giao tranh trên các con phố của thủ đô, tương tự như những gì từng xảy ra trong cuộc nội chiến những năm 1990. Ông Ghani bày tỏ, rời Kabul là một quyết định khó khăn nhất cuộc đời tôi, nhưng tôi tin rằng đây là cách duy nhất để giữ im tiếng súng, cứu Kabul cùng 6 triệu người dân của thành phố. Việc cựu nhà lãnh đạo này vội vã rời khỏi Afghanistan khi Taliban tiến công vào Kabul đã làm dấy lên không ít những chỉ trích cho rằng ông Ghani đã phản bội, không chiến đấu cho đất nước, hay đã bỏ trốn cùng hàng triệu đô la Mỹ tiền mặt. Thế nhưng ông Ghani đã lên tiếng phủ nhận thông tin này và khẳng định rằng đây là điều bịa đặt. Cũng nhân dịp này, ông Ghani còn bày tỏ lòng biết ơn đối với những hy sinh của người dân Afghanistan trong suốt 40 năm chiến tranh vừa qua, đồng thời cho biết ông vô cùng hối tiếc vì sự lãnh đạo của mình đã kết thúc mà không đảm bảo được sự ổn định và thịnh vượng cho đất nước. Ông Ghani được bầu làm tổng thống Afghanistan lần đầu tiên vào năm 2014 sau một cuộc bầu cử gây tranh cãi gay gắt về các cáo buộc gian lận cử tri. Mới đây, ông Fabrice Leggeri, tổng giám đốc cơ quan biên giới Frontex, nói với Reuters rằng cơ quan này đang chuẩn bị cho làn sóng di cư ồ ạt của người Afghanistan đến các nước Liên minh châu Âu và khối này sẽ cân nhắc cho phép người dân tị nạn, dù lý do tị nạn có là chạy trốn khỏi chính quyền mới của Taliban hay không. Trong một cuộc phỏng vấn với Reuters, ông Fabrice Leggeri, tổng giám đốc cơ quan biên giới Frontex cho biết sắp tới đây làn sóng di cư từ Afghanistan đến EU là rất lớn, bao gồm cả việc di cư qua các tuyến đường truyền thống như từ Thổ Nhĩ Kỳ đến Hy Lạp và các tuyến mới như qua Belarus. Và khối này sẽ cân nhắc cho phép người dân Afghanistan tị nạn với số lượng lớn. EU đã tìm cách cải tổ hệ thống di cư của mình sau cuộc khủng hoảng năm 2015 đến 2016 với hơn 1 triệu di cư, hầu hết đều đi bộ qua Balkan để đến Bắc Âu. Ông Leggeri nói rằng EU hiện đang có chính sách tốt hơn trong việc đưa những người di cư không có đơn xin tị nạn hợp lệ quay lại nước họ và rất sẵn sàng cho những người Afghanistan có đầy đủ giấy tờ được nhập cảnh. Ông nói thêm rằng các lực lượng biên phòng bây giờ đã tốt hơn 6 năm trước trong việc xác định người dân đến từ đâu, đồng thời có rất nhiều chuyên gia được cử đến các biên giới của EU có thể đánh giá quốc tịch của một người bằng cách nghe phương ngữ và cách nói chuyện. Và theo một phóng sự của Reuters, mới đây các sinh viên Afghanistan đã được đi học trở lại. Tuy nhiên, với hàng loạt những quy định mới mà Taliban đặt ra, nhiều sinh viên cho biết họ cảm thấy khá bối rối và chưa thể thích nghi ngay được. Theo cô Siwa, một trong những nữ sinh đang theo học tại Đại học Bayan ở Kabul, cho biết rằng có rất nhiều hạn chế mới trong việc học, đặc biệt là đối với nữ sinh.
Theo quy định mới, nam sinh và nữ sinh sẽ được học một cách tách biệt, thậm chí là phải học theo từng khung giờ khác nhau. Với những quy định mới này, Taliban đang cố gắng đưa chúng tôi trở lại những thập kỷ trước, bởi vì họ đã đưa ra nhiều hạn chế chỉ áp dụng cho nữ giới trẻ. Các giáo viên cũng như hiệu trưởng của trường đại học này cho biết đang cố gắng chấp nhận những hướng dẫn mới và khuyến khích sinh viên đi học. Một số nước phương Tây cho biết việc có viện trợ và công nhận chính phủ mới do Taliban thành lập hay không sẽ phụ thuộc vào cách mà họ điều hành đất nước, bao gồm cả việc họ đối xử với nữ giới. Liên quan đến mối quan hệ giữa Đài Loan và Trung Quốc, mới đây nghị sĩ Ian Duncan Smith, người từng là lãnh đạo của đảng bảo thủ Anh, lưu ý rằng Trung Quốc đã so sánh việc Mỹ rút khỏi Afghanistan để cảnh báo hòn đảo không nên quá phụ thuộc vào Trung Quốc. Ông Smith cho rằng đây là nỗ lực của Bắc Kinh nhằm đe dọa Đài Bắc và ông kêu gọi Thủ tướng Anh Boris Johnson thể hiện sự ủng hộ đối với quyền tự quyết và quyền dân chủ của Đài Loan. Đáp lại mới đây, ông Johnson cho biết ông tin rằng cách duy nhất để giải quyết áp lực ngày càng gia tăng của Trung Quốc đối với Đài Loan là tiếp tục ủng hộ vai trò lãnh đạo toàn cầu của Mỹ. Mới đây, Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết trong một cuộc phỏng vấn rằng ông biết giữa Trung Quốc và Đài Loan tồn tại nhiều căng thẳng trong thời gian qua. Ông và Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng đang thảo luận về vấn đề này. Theo ông Boris Johnson, tình hình ở eo biển Đài Loan là một vấn đề phức tạp, nên việc tiếp tục ủng hộ sự lãnh đạo toàn cầu của Mỹ là con đường duy nhất để giải quyết căng thẳng. Phát biểu này được đưa ra sau khi nghị sĩ Ian Duncan Smith, người từng là lãnh đạo của đảng bảo thủ Anh, kêu gọi ông Johnson hãy lưu tâm nhiều hơn về thể hiện sự ủng hộ của mình đối với quyền tự quyết và quyền dân chủ của Đài Loan. Trong một diễn biến liên quan, vào ngày 7 tháng 9, các tàu chiến của Anh là HMS Tama và HMS Spey đã rời cảng Portsmouth, bắt đầu thực hiện nhiệm vụ kéo dài 5 năm, đóng vai trò như tai và mắt của Anh trong khu vực từ bờ biển phía Tây châu Phi đến bờ biển phía Tây nước Mỹ. Bên cạnh đó, tàu HMS Queen Elizabeth của nước này đã có chuyến thăm Nhật Bản trong 4 ngày qua. Quay lại với phát biểu của ông Johnson, cơ quan ngoại giao của Đài Loan MOFA đã bày tỏ sự biết ơn dành cho lời động viên này. MOFA cũng cho rằng những phát biểu của ông Johnson chứng minh rằng quan điểm của Vương quốc Anh là nhất quán với các quốc gia cùng chí hướng khác luôn dành sự ủng hộ cho Đài Loan. MOFA nói thêm, mối quan hệ giữa Đài Loan với Anh là gần gũi và thân thiện. Trong những năm gần đây, Anh không chỉ ủng hộ Đài Loan tham gia vào các tổ chức quốc tế và khuyến khích đối thoại xuyên eo biển, mà còn nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình và ổn định xung quanh khu vực chiến lược này. Trong hội thảo kỷ niệm 50 năm khôi phục vị trí hợp pháp của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Liên Hiệp Quốc, Ngoại trưởng Vương Nghị cho biết Trung Quốc sẽ kiên quyết bảo vệ vai trò nòng cốt của Liên Hiệp Quốc trong các vấn đề quốc tế, xây dựng một cộng đồng vì tương lai chung của nhân loại, chung tay với tất cả các lực lượng tiến bộ trên thế giới và hoạt động không mệt mỏi vì mục tiêu cao cả, đó là hướng đến hòa bình thế giới. Trong một cuộc họp trực tuyến để kỷ niệm 50 năm khôi phục vị trí hợp pháp của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Liên Hiệp Quốc, ông Vương Nghị, Ngoại trưởng Trung Quốc cho biết sẽ kiên quyết bảo vệ vai trò nòng cốt của Liên Hiệp Quốc trong các vấn đề quốc tế, xây dựng một cộng đồng vì tương lai chung của nhân loại. Tại kỳ họp thứ 26 năm 1971, Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc đã thông qua nghị quyết 2758 với đa số áp đảo, khôi phục tất cả các quyền hợp pháp cho Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại cơ quan này. Ông Vương cho biết trong hơn 50 năm qua, Trung Quốc bằng những hành động cụ thể đã tuân thủ các mục đích và nguyên tắc của Hiến chương Liên Hiệp Quốc, đồng thời trở thành người xây dựng hòa bình thế giới, đóng góp lớn nhất cho sự phát triển toàn cầu và là người bảo vệ vững chắc trật tự quốc tế. Lưu ý rằng thế giới đang ở một ngã rẽ lịch sử mới. Hơn bao giờ hết, ông cho rằng cộng đồng quốc tế cần chung tay, vượt qua những thách thức và thúc đẩy sự phát triển chung. Ông Vương nhấn mạnh việc đề cao chủ nghĩa đa phương và bảo vệ hòa bình và ổn định thế giới, đồng thời nói thêm rằng các quốc gia phải phản đối việc sử dụng chủ nghĩa đa phương như một cái cớ để áp đặt các quy tắc của một số quốc gia lên toàn bộ cộng đồng quốc tế. Thưa quý vị, mới đây các lãnh đạo từ 15 quốc gia thuộc Cộng đồng Kinh tế Tây Phi ECOWAS đã tổ chức họp thượng đỉnh trực tuyến bất thường để thảo luận về tình hình hỗn loạn ở Guinea. Sau cuộc họp, ECOWAS tuyên bố các lãnh đạo trong khu vực quyết định đình chỉ Guinea khỏi tất cả các cơ quan ra quyết định của ECOWAS ngay lập tức. Khối cũng yêu cầu quân đội Guinea thả Tổng thống Alpha Condé, đảm bảo an toàn và sức khỏe cho ông Condé. Khi đối mặt với tình hình tương tự ở Mali năm ngoái, ECOWAS đã áp đặt trừng phạt kinh tế lên quốc gia này, nhưng dỡ bỏ sau khi quân đội cầm quyền của Mali cam kết khôi phục lại chế độ dân sự. Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro mới đây đã lên tiếng tố cáo người đồng cấp Colombia Ivan Duque đã có những hành động gây cản trở chính quyền của ông tổ chức đối thoại với phe đối lập.
Trong một bài phát biểu, Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro nêu rõ, giữa bối cảnh các cuộc đàm phán của chính phủ và phe đối lập đang được triển khai nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng kinh tế chính trị trong nước, thì giới chức Colombia đã ra lệnh tấn công nhằm vào một công ty phân bón của Venezuela với mục đích khiêu khích và chia rẽ vòng đàm phán. Lời cáo buộc được nhà lãnh đạo Venezuela đưa ra sau khi một cơ quan quản lý Colombia hồi đầu tuần cho biết sẽ giám sát hoạt động của Monomeros, một công ty thuộc sở hữu nhà nước Venezuela. Đáp lại động thái từ Colombia, chính quyền của ông Maduro thông báo họ sẽ thực hiện các hành động pháp lý để giải cứu công ty, đồng thời chỉ trích rằng đây là hành vi đánh cắp quyền bảo hộ quốc gia của Venezuela. Nhà sản xuất phân bón Monomeros Colombo Venezolanos là công ty con của Pequeven, thuộc sở hữu của nhà sản xuất dầu mỏ nhà nước Venezuela Petróleos de Venezuela. Monomeros chuyên sản xuất phân bón cho ngành nông nghiệp và thức ăn gia súc từ phosphor, canxi và natri cô đặc, thuộc quyền quản lý bởi lãnh đạo phe đối lập Juan Guaido, người được Mỹ và các quốc gia khác công nhận là nhà lãnh đạo hợp pháp của Venezuela. Tại Mỹ, mới đây tờ Politico dẫn hai nguồn thạo tin cho biết Tổng thống Joe Biden dự kiến đề xuất cộng đồng quốc tế triệu tập một hội nghị thượng đỉnh toàn cầu nhằm đưa ra phản ứng chung chống lại đại dịch Covid-19. Chính quyền của ông Biden muốn tận dụng hội nghị thượng đỉnh này để thảo luận các biện pháp cải thiện việc sản xuất và phân phối vaccine ngừa Covid-19, trong đó có hợp tác quốc tế về nghiên cứu và phát triển biện pháp đối phó với đại dịch. Cũng theo các nguồn tin này, ông Biden không gửi lời mời chính thức đến các nước tham dự hội nghị, song một số nước đã được thông báo về kế hoạch của nhà lãnh đạo nước Mỹ. Một thông tin thú vị, thưa quý vị, mới đây các nhà nghiên cứu Hàn Quốc cho biết họ đã phát triển một loại vật liệu giống như da nhân tạo, lấy cảm hứng từ sinh học tự nhiên, có thể nhanh chóng điều chỉnh màu sắc giống như tắc kè hoa để phù hợp với môi trường xung quanh. Nhóm nghiên cứu đứng đầu bởi giáo sư Ko Seung-hwan tại Đại học Quốc gia Seoul, Hàn Quốc, mới đây đã tạo ra làn da bằng một loại mực đặc biệt có thể thay đổi màu sắc dựa trên nhiệt độ và được điều khiển bằng những thiết bị tăng nhiệt nhỏ li ti và linh hoạt. Nếu bạn mặc đồng phục ngụy trang trên sa mạc, bạn có thể dễ dàng bị lộ diện. Nhưng thay đổi màu sắc và hoa văn một cách chủ động phù hợp với môi trường xung quanh là chìa khóa của công nghệ ngụy trang mà chúng tôi đã tạo ra. Giáo sư Cô và nhóm đã tiến hành trình diễn công nghệ được gọi là TLC này bằng cách sử dụng một robot có cảm biến phát hiện màu sắc. Bất kể màu sắc nào mà các cảm biến nhìn thấy xung quanh, da sẽ bắt chước. Trong một đoạn video, robot bò qua các tầng màu đỏ, xanh lam và xanh lục, ngay lập tức thay đổi màu sắc để phù hợp với nền. Độ dày của lớp da nhân tạo rất đa dạng, có thể nhỏ hơn 100 micromet, mỏng hơn cả sợi tóc của con người. Bằng cách thêm các lớp dày nano bạc bổ sung với các hình dạng đơn giản như chấm, đường thẳng hoặc hình vuông, da có thể tạo ra các hoa văn phức tạp. Giáo sư Cô dự báo da dẻo có thể được phát triển để sử dụng cho thời trang, ngoại thất ô tô và sân tòa nhà vì mục đích thẩm mỹ hoặc cho công nghệ hiển thị trong tương lai. Nghiên cứu này đã được công bố trên tạp chí Nature Communications vào tháng 8 năm 2021. Nhân kỷ niệm 73 năm Quốc khánh 1948-2021, Triều Tiên đã tổ chức một buổi triển lãm các tác phẩm điêu khắc và thủ công mỹ nghệ độc đáo ở thủ đô Bình Nhưỡng. Một lễ hội điêu khắc và chế tác đồ thủ công đã được khai mạc ở thủ đô Bình Nhưỡng, Triều Tiên nhân ngày kỷ niệm 73 năm Quốc khánh của đất nước. Hãng thông tấn KCNA cho biết hơn 500 tác phẩm được trưng bày tại sự kiện, gồm tranh, các sản phẩm tạo tác từ bàn tay của các nghệ nhân điêu khắc, thợ thủ công từ nhiều xưởng nghệ thuật, các thợ thủ công nghiệp dư và cả sinh viên. Tôi đã gửi đến đây một tác phẩm có tên là Đỗ Quyên, Bắc Tu. Thông qua đó tôi muốn thể hiện niềm tin và ý chí cách mạng của tất cả các quân nhân thuộc Quân đội Nhân dân Triều Tiên bằng hình ảnh tinh tế mạnh mẽ của loài hoa Đỗ Quyên. Đó là loài hoa luôn nở, ngay cả trong trận bão tuyết ở Bắc Tu. Theo kế hoạch, lễ hội sẽ kéo dài đến hết ngày 30 tháng 9. Mới đây, người dân Cuba đã tổ chức một buổi lễ cầu nguyện cho đất nước. Trước là cầu mong cho đại dịch chóng qua, tiếp theo là đất nước hòa bình, không còn biểu tình hay xung đột, và cuối cùng là cầu mong cho đất nước thoát khỏi đói nghèo trong bối cảnh kinh tế nước này gần như tê liệt vì lệnh cấm vận kéo dài của Mỹ. Tình hình kinh tế, chính trị rối ren và bế tắc, người dân Cuba đã chọn cách gửi những tâm tư, nguyện vọng của mình cho Đức Mẹ bác ái, cầu mong kết thúc dịch bệnh, hòa bình lặp lại, không còn biểu tình hay xung đột, cũng như kinh tế phát triển trở lại. Những người Cuba, kể cả là có theo Công giáo và không theo Công giáo, đã tôn kính Đức Mẹ bác ái kể từ khi bà được Giáo hoàng Benedict XV tuyên bố là đấng bảo trợ của Cuba vào năm 1916, ngay sau khi chiến tranh độc lập của Cuba kết thúc. Hôm thứ Ba 7 tháng 9, người dân Cuba cũng cầu nguyện với Đức Mẹ Đồng Trinh Regla, hay còn gọi là Yemaya. Bà là thân hộ mệnh của Regla và được coi là nữ thần của biển cả và phụ nữ.
Và thưa quý vị, trong thời tiết nóng bức của châu Âu như hiện nay, thì Đức Giáo Hoàng vừa mới quyết định gửi tặng 15.000 cây kem cho các tù nhân tại 2 nhà tù của nước Ý với mục đích giúp cho họ giải nhiệt mùa hè khắc nghiệt. Biết họ đã nghe những thông tin rằng ta sẽ từ chức từ đâu. Đó là câu nói khẳng định mà Đức Giáo hoàng Francis nói trong cuộc phỏng vấn với đài phát thanh COP của Tây Ban Nha. Theo đó, Giáo hoàng Francis chia sẻ rằng chưa từng có bất kỳ ý nghĩ nào sẽ từ chức, đồng thời cho biết nếu một giáo hoàng có vấn kế nào về sức khỏe, các hồng y chắc chắn sẽ có những động thái đáng chú ý. Cũng trong cuộc phỏng vấn này, khi được hỏi về cuộc phẫu thuật ruột thừa và hóm hỉnh trả lời, ta vẫn phải dùng thuốc sau khi phẫu thuật vì não ta cần phải làm quen với việc có một bộ ruột ngắn hơn 33 cm. Ngoài chuyện đó ra thì cuộc sống của ta đã trở lại. Bên cạnh đó, người đứng đầu Vatican còn chia sẻ hiện ông đang rất khỏe, có thể ăn mọi thứ, bao gồm những thứ phải kiêng cữ trước đó. Như một cách để chứng minh bản thân đang dồi dào sức khỏe và tràn đầy năng lượng, Giáo hoàng Francis tiết lộ rằng sẽ đến thăm Hy Lạp, Cộng hòa Síp và Malta trong Hãng xe tải huyền thoại Kamaz của Nga mới đây đã trình làng một loại xe buýt chạy bằng năng lượng hydro đầu tiên trong một cuộc triển lãm ở thủ đô Moscow. Phát biểu tại một triển lãm ở Moscow, Nga hôm 7 tháng 9 vừa qua, ông Sergei Makarov, trưởng nhóm phát triển dự án của nhà sản xuất xe tải Kama, đã mô tả về loại phương tiện sử dụng năng lượng sạch đầu tiên mà hãng này mới phát triển. Ông Makarov cho biết đây là một chiếc xe buýt chạy bằng hydro và cần thêm năng lượng điện từ pin để gia tăng quãng đường lái xe. Xe buýt điện chạy bằng năng lượng hydro này có thể chạy hơn 250 km sau một lần sạc, nhiều hơn so với xe buýt điện thông thường. Vì vậy, nó là một giải pháp tốt hơn cho các chuyến hành trình dài, đặc biệt là những tuyến đường đi bên ngoài thành phố. Nguồn tin cho biết, phương tiện này sẽ bắt đầu được thử nghiệm vào năm sau. Với thiết kế xe buýt chạy bằng hydro của mình, nhà sản xuất xe tải Kama hy vọng nó sẽ có thể đáp ứng được mục tiêu tăng gấp 4 lần số lượng xe buýt sử dụng năng lượng sạch trong khu vực trong những năm tới của chính quyền Moscow. Từ đó có thể thay thế tất cả phương tiện giao thông công cộng hiện đang chạy bằng xăng hay diesel vào năm 2030. Công ty Kama được thành lập ở Liên Xô vào năm 1976, chủ yếu được biết đến với những chiếc xe tải hạng nặng. Thưa quý vị, nhắc đến người khuyết tật là nhắc đến những khó khăn, những bất tiện khiến cho cuộc sống của họ đôi khi không được đủ đầy và trọn vẹn như những người lành lặn khác. Nhưng mới đây, một công ty ở Anh đã tô màu cho những cuộc sống bất hạnh ấy bằng một thiết bị gắn vào xe lăn, cho phép những người bị liệt có thể thỏa sức sáng tạo ra các bức vẽ đẹp không thua kém gì người bình thường. Một thiết bị nhưng theo cách gọi của chúng tôi là một liệu pháp tinh thần cho người khuyết tật, hay ho và hữu ích ra sao? Mời quý vị theo dõi ngay sau đây. Mới đây, một nhóm kỹ sư tại Anh đã sáng tạo ra một thiết bị có tên là Annabelle, giúp những người bị liệt có thể vẽ tranh, sáng tạo nghệ thuật. Thiết bị này là một cánh tay điện tử, có thể được kẹp vào xe lăn hoặc gắn vào cánh tay, từ đó giúp người dùng vẽ trên sàn hoặc trên bàn. Annabelle là công cụ điện tử có thể làm cho mọi phương tiện nghệ thuật truyền thống như bút, cọ hoặc phấn có thể tiếp cận được với tất cả mọi người. Thiết bị này có thể hướng về phía trước và di chuyển đồng bộ với người di chuyển ghế. Ngoài ra, trong mẫu thử nghiệm mới nhất, chúng tôi đã thêm một tính năng cho phép tháo thiết bị khỏi cánh tay và ghế để sử dụng nó trên bàn. Thiết bị này có thể giữ bất kỳ dụng cụ nghệ thuật nào có đường kính từ 4 đến 40 mm. Thiết bị hỗ trợ điều khiển từ xa bằng Bluetooth, cho phép người dùng dù bị liệt toàn thân vẫn có khả năng sáng tạo nghệ thuật. Các kỹ sư mong muốn thiết bị này sẽ giúp thay đổi các định kiến về người khuyết tật và nhất là các nghệ sĩ khuyết tật. Chuyên gia làm phim hoạt hình Wazi Sifa ở Nam Phi đã tạo ra một series 13 tập phim được phát sóng trên truyền hình vệ tinh. Nhân vật chính trong phim là Themba, bị mắc kẹt trong thế giới thực của con người. Bộ phim đã ngay lập tức gây được chú ý của dư luận. Tuy nhiên, với tác giả, nhân vật này còn nhiều điều đáng chú ý hơn. Chia sẻ với truyền thông, anh Lizzie Masifa, một nhà làm phim hoạt hình người Nam Phi, nói rằng mục tiêu tạo ra một thứ gì đó mà cả người lớn và trẻ em đều yêu thích đã thôi thúc anh sáng tác. Với những nỗ lực hết sức mình, giờ đây người đàn ông này đã đạt được ước mơ khi bộ phim hoạt hình của anh, My Cartoon Friend, được ra mắt trên Cartoon Network. Bộ phim xoay quanh về chính tác giả và cậu bé Themba, một nhân vật hoạt hình vô tình bị đưa vào thế giới thực. Từ đó, cả hai bị mắc kẹt với nhau trong những gì được anh Masifa mô tả là mối quan hệ Tom và Jerry. Anh Masifa chia sẻ anh được truyền cảm hứng từ những bộ phim như The Simpsons, Family Guy và South Park, thế nhưng cũng muốn tạo ra một thứ gì đó độc đáo của Nam Phi. Nhà làm phim người Nam Phi nói rằng, tôi muốn tạo một bộ phim mà để trẻ em nhìn vào có thể nhận thấy rằng đây là của chúng tôi, đây là thứ mà chúng tôi có ở Nam Phi, và bộ phim đã đạt thành công, được nhiều người trên toàn cầu biết đến.
Với My Cartoon Friend, anh Masifa trở thành nhà làm phim Nam Phi có một bộ phim hoạt hình đủ 13 tập được phát sóng trên một kênh truyền hình cáp và truyền hình vệ tinh cơ bản của Mỹ như Cartoon Network. Theo bà Adrienne Souvec, trưởng bộ phận nội dung dành cho trẻ em ở châu Phi của Cartoon Network, ý tưởng của anh Masifa rất mới và đầy hứa hẹn khi kết hợp các cảnh quay thực với hoạt hình trong xã hội châu Phi và cùng các nhân vật đến từ địa phương. Bên cạnh đó, bà Souvec còn chia sẻ Cartoon Network đang tìm kiếm những nội dung phim liên quan đến châu Phi, đặc biệt là phim hoạt hình. Điều này đã tạo nên nhiều cơ hội hơn cho các nhà làm phim hoạt hình ở Nam Phi và khắp lục địa để mang sức sáng tạo của họ vào cuộc sống. Và chuyển sang một tin tức về bóng đá. Thưa quý vị, trong cuộc họp báo ra mắt đội bóng Atletico mới đây, tiền đạo Antoine Griezmann đã xuất hiện với một diện mạo hoàn toàn mới và nhận lấy chiếc áo số 8. Cầu thủ người Pháp đã không giấu nổi niềm hạnh phúc khi trở về mái nhà xưa cùng với những cổ động viên tại đây. Xuất hiện với kiểu tóc mới, tiền đạo người Pháp Antoine Griezmann đã chính thức quay trở lại Atletico Madrid vào thứ Tư ngày 8 tháng 9, nơi anh sẽ thi đấu với chiếc áo số 8 mà tiền vệ Sonny Gil đã để lại sau khi gia nhập Chelsea với bản hợp đồng cho mượn 1 năm kèm theo điều khoản mua Đức với giá 40 triệu euro. Tôi hạnh phúc lắm, cười đến mang tai. 10 ngày rồi tôi không ngủ được, tôi đã chờ đợi giây phút này và cuối cùng là tôi đã về nhà. Trước đó vào hôm 31 tháng 8, ngày cuối cùng của thị trường chuyển nhượng mùa hè 2021, đội bóng Atletico thông báo rằng họ sẽ tái ký hợp đồng với cầu thủ người Pháp dưới bản hợp đồng cho mượn tới mùa hè năm 2022 từ Barca. Tiền vệ Griezmann từng khoác áo Atletico Madrid và thi đấu rất thành công trong 5 mùa giải, với 133 bàn thắng trong 257 trận ra sân thi đấu. Anh cùng với nửa đỏ thành Madrid giành 3 danh hiệu gồm Supercopa de España 2014, UEFA Europa League 2017-2018, UEFA Super Cup 2018. Vào mùa hè 2019, cầu thủ người Pháp gia nhập Barca với mức phí kỷ lục 120 triệu euro. Mặc dù được kỳ vọng rất nhiều, nhưng Griezmann thi đấu không thành công suốt 2 mùa giải. Trong khoảng thời gian đó, anh ra sân 102 trận và ghi được 35 bàn thắng. Đó cũng là lý do anh bị đội bóng xứ Catalan đẩy đi vào kỳ chuyển nhượng mùa hè vừa qua. FBNC Thế giới hôm nay cũng xin được phép khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Chào tạm biệt.